Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, như nội dung mình đã giới thiệu ở video trước, sau khi Tiêu Viêm chạy thoát khỏi sự truy đuổi của phía Thiên, anh ấy đã may mắn lĩnh ngộ được điểm mấu chốt để kết nối 4 cuốn công pháp lại với nhau. Sau đó, chọn một con ma thú lực lượng tương đương với một gã đấu tông nhị tinh, Tiêu Viêm lấy nó làm bao cát để tập luyện tam lôi huyễn thân. Và rốt cuộc, sau một thời gian giao chiến với nó, Tiêu Viêm đã thành công ngưng tụ ra phân thân. Như để cảm ơn, Tiêu Viêm cho nó một viên đan dược. Sau đó, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm liền rời đi. Thế nhưng, khi hai cánh vừa xòe ra, con ma thú kia đã phát hiện đôi cánh này tới từ Thiên Yêu Hoàng. Thấy vậy, Tiêu Viêm giật mình, liền ép nó nói ra toàn bộ thông tin. Nghe xong, biết la lịch về Thiên Yêu Hoàng, Tiêu Viêm mới cảm thấy kinh hãi. Xong việc, Tiêu Viêm tìm một nơi kín đáo để tu luyện. Sau đó, đợi đến khi Thiên Mục Sơn Mạch mở ra, Tiêu Viêm liền nhanh chân tới đó. Tuy nhiên, vừa đến chân núi, Tiêu Viêm đã va chạm với Phượng Tiểu Thư, người của Phong Lôi Các phía Bắc. Bởi vậy, hai người sau một cuộc khẩu chiến nảy lửa, họ đã liền lao vào nhau cùng đối phương giao chiến. Sau một hồi, khi hai người dừng lại, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng rời đi tìm đường lên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch. Trên quãng đường đó, Tiêu Viêm gặp thêm một người nữa, hắn chính là Đường Ưng, thiên tài trẻ tuổi, người của Vạn Kiếm Các. Trao đổi cùng người này một chút, Tiêu Viêm cũng liền rời đi vào sâu bên trong. Sau một đoạn đường dài, Tiêu Viêm bất chợt gặp một đám người đang giao chiến. Trong đám người này, Tiêu Viêm nhận ra sự xuất hiện của Nạp Lan Yên Nhiên. Tuy nhiên, nữ nhân kia lại đang bị bao vây. Trong khoảnh khắc nguy hiểm, Tiêu Viêm đã ra tay trợ giúp cứu cô ta một mạng. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, nữ nhân kia kinh hãi. Còn Tiêu Viêm vừa lộ ra thân hình, anh ấy đã liền một hơi đánh bay 3 tên đấu hoàng. Chẳng những thế, khi Vương Trần, thiên tài của Hoàng Tuyền Các xuất hiện, hắn ta cũng bị Tiêu Viêm áp đảo và đành phải bỏ chạy. Cuối cùng, Tiêu Viêm quay sang Nạp Lan Yên Nhiên hỏi chuyện, biết Vân Vận vẫn khỏe, anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó, hai người phối hợp cùng nhau tiến lên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch. Vừa đi, Nạp Lan Yên Nhiên vừa nói cho Tiêu Viêm biết chút sự tình ở đây. Rất nhanh, đến một cái mê trận, hai người liền dừng lại. Điều này cũng bởi trong người Nạp Lan Yên Nhiên có mang theo một con thông linh bạch hồ. Nó có thể giúp người ta vượt qua mê trận dễ dàng. Chính vì thế, vừa nhìn thấy thông linh bạch hồ, đám người xung quanh đã liền ra tay. Thấy thế, Tiêu Viêm liền lấy mạng tên dẫn đầu thị uy sức mạnh. Tuy nhiên, đám người kia vẫn vô cùng tham lam, bọn chúng lập tức cùng nhau liên thủ. Rất nhanh, công kích đồng thời lao về phía Tiêu Viêm. Chứng kiến công kích lao tới, nắm lấy vòng eo của Nạp Lan Yên Nhiên, Tiêu Viêm liền thi triển lục hợp du thân xích, tạo ra một tầng phòng ngự vô cùng vững chãi, bao phủ hai người lại bên trong. Thấy vậy, đám người kia sợ hãi vô cùng. Còn Tiêu Viêm, rất nhanh, anh ấy đã nói Nạp Lan Yên Nhiên đi vào trong mê trận trước. Còn mình, cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm liền đánh ra một đòn diễm phân phệ lãng xích, chấn bay gần 20 gã đấu hoàng trước mắt. Sau đó, anh ấy mới chậm rãi quay người lại tiến vào mê trận. Thế nhưng, Tiêu Viêm vừa mới xoay người, một thanh âm giản nua đã vang lên. Từ nơi xa, một gã đấu tông tên Kim Cốc đã xuất hiện và tiến về phía anh ấy không cho Tiêu Viêm rời đi. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm mới nhận ra người này là ma thú hóa hình. Ông ta thuộc về Thử Kim tộc, một tộc vô cùng mạnh mẽ ở Thiên Mục Sơn Mạch. Nhanh trí, Tiêu Viêm liền tặng lão ta một lọ đan dược đựng khí tu đan. Thấy thế, Kim Cốc thích thú, lão liền nhận lấy đan dược rồi để Tiêu Viêm rời đi. Rất nhanh, Tiêu Viêm liền tiến vào trong mê trận. Tới đây, bất ngờ Nạp Lan Yên Nhiên đã xuất hiện và tới gần anh ấy. Sau đó, nữ nhân kia liền dẫn Tiêu Viêm đi qua mê trận. Không lâu sau, hai người đã ra được bên ngoài và mau chóng hướng về Thiên Sơn Đài, nơi kiểm tra tư cách để đoạt lấy 8 vị trí dẫn đầu tiến vào Thiên Mục Sơn Mạch. Không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Nạp Lan Yên Nhiên cũng tới. Đảo mắt một lượt, Tiêu Viêm dừng lại ở trên người lão giả, vóc người nhỏ nhắn. Theo lão giả kia giới thiệu qua một chút, mọi người lập tức bắt đầu vượt qua khảo nghiệm sấm quan, nơi có những tiếng gầm kinh thiên vang vọng. Rất nhanh, vừa khi bắt đầu, đã có người thất bại phải lui lại. Tới lượt Phượng Thanh Nhi, cô ta mới là người vượt qua đầu tiên. Tiếp theo là Đường Ưng và Vương Trần. Đến Mộ Thanh Loan, cô nàng liền đi lên rồi khom người hành lễ trước người vị lão giả nhỏ nhắn. Tuy nhiên, nghe hai người giới thiệu, Tiêu Viêm lại giật mình khi biết Mộ Thanh Loan lại là đệ tử của Phong Tôn Giả, người mà anh ấy muốn tìm kiếm. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm thở dài, sau đó anh ấy liền dẫn theo Nạp Lan Yên Nhiên vượt qua khảo nghiệm. Thế nhưng, cũng vì dẫn thêm một người mà khó khăn của Tiêu Viêm lại tăng lên gấp đôi. Tuy nhiên, Tiêu Viêm chẳng những có tốc độ, anh ấy còn có công kích sóng âm phản ngược lại. Bởi vậy, sóng âm của đối thủ hoàn toàn tan vỡ. Cứ thế, Tiêu Viêm đã thành công dẫn theo Nạp Lan Yên Nhiên vượt qua khảo nghiệm. Tới đây, Tiêu Viêm liền hướng Mộ Thanh Loan hỏi chuyện. Theo lời nàng nói, 3 tháng sau, tại Tứ Phương Các đại hội, Phong Tôn Giả sẽ tới đó. Lúc đó, Tiêu Viêm mới có thể gặp. Tới đây, Tiêu Viêm vui mừng vô cùng. Liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ đột phá đấu tông thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!